Em xin chào tất cả các bác nhé. Các bác thân mến, đằng sau em đây là một cây sầu riêng hiện nay mới cho ra trái non và ra rất nhiều trái. Tuy nhiên quá trình trồng và chăm sóc cây sầu riêng để cho cây sầu riêng nó ra trái và đạt cái năng suất hiệu quả cao thì chúng ta cần phải quan tâm đến việc cắt tỉa tạo quả cho cây và làm sao cho nó đảm bảo cây sầu riêng phát triển mạnh và hạn chế việc rụng trái. Hôm nay em làm video này chia sẻ với các bác về kinh nghiệm tạo quả cho cây sầu riêng đúng cách, làm sao để cho cây sầu riêng tỷ lệ đậu quả và đạt năng suất cao nhất. Xin mời các bác cùng theo dõi nhé. Chào mừng các bạn đến với kênh của Đức Trọng Radio. Hãy bấm like và đăng ký để ủng hộ kênh của mình nhé. Và nhớ chia sẻ và tung chuông để nhận nhiều nội dung từ kênh. Đây là toàn bộ cái vườn sầu riêng của người nông dân ở đây được trồng và chăm sóc phát triển rất đẹp các bác ạ. Và hiện nay vườn cho ra cái lượng trái rất lớn. Và khi cây sầu riêng ra hoa và đậu trái rất nhiều thì chúng ta cần phải tiến hành tỉa quả để cho cây sầu riêng nó đảm bảo được cái dinh dưỡng nuôi các quả, đạt cái chất lượng và nó hạn chế tối đa được cái hiện tượng rụng quả trên cây sầu riêng. Thì chúng ta tỉa quả để cho cây nó phát triển đảm bảo cái điều kiện phát triển đồng đều, loại bỏ những cái quả bị lép, không chất lượng không cao. Và công việc tỉa quả ở đây bà con nông dân người ta sẽ chia làm 3 lần tỉa chính. Thì lần thứ nhất thường tiến hành tỉa quả vào tuần thứ 3 và thứ 4 sau khi cây sầu riêng đã nở hoa, và lúc đó cần kết thúc trước khi quả phát triển nhanh. Và ở tuần thứ 3 thì quả sầu riêng lúc này phát triển thường to bằng cái hạt mít các bác nhé. Và đối với lần thứ 2 thì thường cây sầu riêng khi ra trái phát triển được khoảng 8 tuần. Lúc này trái sầu riêng thường to bằng quả trứng gà. Thì chúng ta tiến hành tỉa quả sao cho nó đảm bảo. Vì cái giai đoạn này thường xảy ra cái hiện tượng rụng trái rất nhiều do sinh lý. Nếu chúng ta không tiến hành tỉa quả trong cái giai đoạn này sẽ dẫn đến trái rụng và quả sẽ không đồng đều theo ý định chúng ta muốn để. Và đối với lần thứ 3 chúng ta cần phải quan tâm, đó là khi cây sầu riêng trái phát triển được khoảng 10 tuần thì lúc này chúng ta sẽ tỉa những để cho hình thành những cái trái chúng ta xác định để cho thu hoạch, để cho nó tập trung dinh dưỡng nuôi các trái này đảm bảo cái chất lượng cao và cái trái nó sẽ không bị sượng. Trước khi chúng ta tiến hành tỉa quả cho cây sầu riêng thì chúng ta cần phải xác định những quả nào chúng ta cần phải tỉa để cho phân tán phân tầng đều ở các cành, thì cây sầu riêng, những trái sầu riêng phát triển sẽ đạt cái chất lượng cao hơn. Thường thì quá trình tỉa trái sầu riêng thì chúng ta sẽ xác định chúng ta tỉa bỏ đi những cái quả mọc cho khu vực bị dày hoặc những quả méo mó sâu bệnh nó không đẹp. Và bên cạnh đó là tỉa đi những cái quả nó phát triển không bình thường, nó ra khác với các cái loại quả khác, như nó bị khác màu và cái gai nó không đều. Khi tỉa quả lần 1, tức là sau khi cây sầu riêng ra hoa được 3 đến 4 tuần thì chúng ta xác định tỉa. Lúc này chúng ta tập trung vào tỉa những cái cành có quả ra dày đặc, chúng ta sẽ tỉa bớt đi để cho cành nó đảm bảo sự thông thoáng. Thường thì mỗi chùm chúng ta tỉa lên để khoảng 2 trái là vừa. Và chúng ta tỉa đi những quả méo mó và hiện tượng bị sâu bệnh. Đây, trong một chùm sầu riêng thì có những trái nó bị méo mó như thế này các bác. Thì những trái như thế này chúng ta nên cắt tỉa đi để cho tập trung dinh dưỡng nuôi những cái trái đẹp như thế này, thì dẫn đến cái hiệu quả nó sẽ cao hơn rất nhiều. Và ở lần tỉa quả thứ 2, sau khi quả sầu riêng phát triển được ở tuần thứ 8 sau khi ra hoa thì ở giai đoạn này chúng ta cần tỉa những quả có dấu hiệu phát triển không bình thường và để có thể điều chỉnh lại sự cân bằng dinh dưỡng
giúp quá trình tạo cơm cho trái sầu riêng được thuận lợi hơn. Những quả mà phát triển không bình thường ở đây bao gồm những quả méo mó, sâu bệnh và những cái quả lớn trội hơn hoặc nhỏ hơn so với những quả khác là những quả không bình thường. Chúng ta cũng nên cắt bỏ đi để cho cây nó phân bổ đều cái dinh dưỡng để nuôi các cái quả còn lại. Đối với cây sầu riêng thì trong quá trình ra hoa thì nó nhụy và nhị nó trong cùng một hoa. Tuy nhiên là cái thời gian nó nở không cùng một thời điểm, dẫn đến quá trình chúng ta thụ phấn. Và trong vườn sầu riêng chúng ta trồng nhiều loại giống thì thụ phấn sẽ dẫn đến bị thụ phấn chéo và hình thành ra những cái quả không cùng loại. Thì nó sẽ xảy ra cái hiện tượng có những cái trái nó không cùng kích thước, không cùng màu da, hình dáng. Đây là những cái trái nó chúng ta đánh giá nó thuộc vào không cùng loại giống so với cây sầu riêng. Thì chúng ta cũng cắt tỉa và bỏ những cái trái đó đi để cho đảm bảo cái cây sầu riêng nó cùng loại, dẫn đến cái chất lượng quả nó sẽ tốt hơn, ngon hơn. Và trên các cành sầu riêng chúng ta cắt tỉa thì tốt nhất là không nên để quá hai trái trên một chùm. Vì chúng ta để 2 trái trên một chùm sẽ dẫn đến cái việc không cân đối được dinh dưỡng và quả sầu riêng nó sẽ phát triển không đều. Và chúng ta cũng căn cứ vào cái độ tuổi của cây và cái sức khỏe của cây để chúng ta để cái lượng quả trên thân cây sao cho nó phù hợp. Và thông thường đối với những cây sầu riêng cho ra trái năm đầu, bà con nông dân chúng ta nên để từ cái lượng quả từ 30 đến 50 quả trên một cây là phù hợp, tránh hiện tượng chúng ta để nhiều quá sẽ xảy ra cái hiện tượng rụng trái sinh lý. Và đối với những cây ở giai đoạn cho ra trái từ năm thứ 2 đến năm thứ 3 thì bà con chúng ta nên để khoảng từ 50 đến 60 trái trên một cây. Còn riêng đối với những cây vườn sầu riêng đã kinh doanh được thời gian dài, tức là từ năm thứ 4 trở lên cho ra trái thì chúng ta để thường từ 80 đến 100 quả. Giai đoạn này cây sầu riêng nó khá khỏe và để cái lượng trung bình trên dưới 100 quả là phù hợp với tất cả các cái loại giống sầu riêng các bác nhé. Và cũng lưu ý với các bác là khi chúng ta để trái trên cây sầu riêng thì chúng ta căn cứ vào cái lực của cành, chúng ta để sao cho phù hợp. Thường thì chúng ta sẽ để nhiều trái hơn ở trên những cái cành lớn và chúng ta sẽ giảm bớt lại ít trái hơn ở những cành nhỏ để chúng ta tránh cái trường hợp xảy ra cái hiện tượng gãy cành. Và khi cành sầu riêng bị gãy, đây là cái điều kiện rất thuận lợi để cho các cái loại vi khuẩn, nấm bệnh nó xâm nhập, sẽ ảnh hưởng rất lớn đến cây sầu riêng của chúng ta. Thường thì đối với những cành lớn từ thân ra, chúng ta sẽ để từ 3 đến 5 trái. Và đối với những cành nhỏ ở bên ngoài, gọi là cành cấp 2 đấy, thì chúng ta để 1 đến 2 trái là vừa. Quá trình cắt tỉa chúng ta để cái lượng trái không phù hợp, như ở những cành lớn chúng ta để số lượng trái ít và ở những cành nhỏ chúng ta để số lượng trái nhiều, dẫn đến cái phân phối cái dinh dưỡng không đều, dẫn đến những trái ở bên trong những cành lớn trong thân cây sẽ phát triển lớn nhanh hơn, và những trái bên ngoài những đầu ngọn, ngoài cái hiện tượng xảy ra khô cành, gãy cành thì còn cái chất lượng nó sẽ không đảm bảo. Thường thì sẽ xảy ra cái hiện tượng bị sống quả, sượng quả. Và đối với những cái cành yếu sẽ xảy ra khô cành, chết cành và xảy ra hiện tượng gãy. Khi chúng ta cắt tỉa quả ở giai đoạn này thì bà con chúng ta cũng nên lưu ý đến cái việc điều tiết nước tưới và bón phân sao cho nó phù hợp, và để đảm bảo cái chất lượng của cái trái sầu riêng nó tốt hơn và cây sầu riêng nó tránh bị
xâm nhập cái mầm bệnh qua các cái vết cắt quả chúng ta cắt đi đấy, thì bà con chúng ta cũng lưu ý cái việc theo dõi để phòng trừ sớm các loại bệnh nấm trên cây sầu riêng. Đối với giai đoạn này thì các cái vết cắt của chúng ta nó rất nhạy cảm đối với các loại nấm bệnh các bác nhé. Nếu có thể được thì chúng ta sẽ phun một lượt đối với các loại thuốc diệt khuẩn, sát khuẩn. Đối với những cây sầu riêng khi ra trái non thì cái cuống trái cũng sẽ rất mẫn cảm đối với một số cái loại thuốc, nên khi chúng ta phun thuốc thì cũng không quá lạm dụng vào thuốc các bác nhé. Chúng ta phun mức độ vừa phải theo đúng quy trình hướng dẫn để trái sầu nó không ảnh hưởng đến những trái sầu riêng mà chúng ta đã để lại trên cây. Lúc này chúng ta lạm dụng thuốc quá sẽ dẫn đến cây sẽ bị ảnh hưởng rất lớn và xảy ra hiện tượng thối cuống và rụng quả. Đối bón phân ở giai đoạn này thì các bác cũng nên lưu ý là chúng ta bón đối với các cái loại phân có hàm lượng kali cao hơn. Chúng ta tránh trường hợp bón các cái loại phân có quá nhiều cái lượng đạm. Thì khi chúng ta bón cái loại phân nhiều đạm thì cây sầu riêng sẽ phát đọt nhiều và sẽ xảy ra cái hiện tượng rụng trái sinh lý. Thường thì sau khi cắt tỉa quả thì tránh cái hiện tượng rụng trái, bà con ngoài cái việc bón phân sẽ phun bổ sung thêm một số cái loại thuốc để chặn đọt, để cho cái đọt cây sầu riêng nó không phát triển mạnh, để tập trung dinh dưỡng vào nuôi quả để cho nó đảm bảo chất lượng. Khi chúng ta bón cái lượng phân nhiều đạm và cái lượng nước nhiều dẫn đến cây sẽ bị sốc và cũng sẽ xảy ra cái hiện tượng rụng nhiều quả rất nguy hiểm các bác. Thì thực ra đối với cây sầu riêng là một cái loại cây rất khó tính, khó chăm sóc và hay xảy ra cái hiện tượng rụng quả. Có những vườn quả sẽ rụng hết và không cho thu nhập các bác ạ. Là ảnh hưởng rất lớn đến cái quá trình trồng, chăm sóc và phát triển kinh tế. Tuy nhiên bà con chúng ta nắm chắc kỹ thuật và cái cách chăm sóc, cắt tỉa tạo quả thì cũng sẽ đảm bảo được cái chất lượng và cái sản lượng cây sầu riêng của chúng ta sao cho cái hiệu quả cao nhất. Và để đạt được như vậy thì yêu cầu bà con chúng ta cần phải tìm hiểu và nắm chắc các kỹ thuật, đặc biệt là bà con chúng ta liên hệ với các cơ sở cung cấp giống và các cái loại thuốc bảo vệ thực vật chuyên dụng cho cây sầu riêng để chúng ta hỏi về kỹ thuật và cái cách chăm sóc sao cho nó phù hợp nhất. Và có điều kiện nữa thì các bác cũng nên tham khảo ý kiến của các chuyên gia về nông nghiệp, đặc biệt là những chuyên gia chuyên sâu về lĩnh vực phát triển cây sầu riêng để chúng ta học hỏi, và họ sẽ cung cấp cho chúng ta cái kỹ thuật và các cái quy trình trồng, chăm sóc, bón phân, tưới nước làm sao cho nó phù hợp nhất đối với cây sầu riêng. Như vậy là em vừa rồi em cũng vừa chia sẻ với các bác về những cái kinh nghiệm qua quá trình bản thân tìm hiểu về trong cái kỹ thuật trồng và chăm sóc cây sầu riêng, đặc biệt là đối với cái việc cắt tỉa quả sao cho nó phù hợp để đảm bảo cây sầu riêng của chúng ta phát triển mạnh và mang lại cái hiệu quả, cái năng suất cao nhất. Em chia sẻ để các bác cùng tham khảo và có thể vận dụng có hiệu quả vào trong cái vườn cây của nhà mình. Em xin dừng video ở đây nhé. Em xin chân thành cảm ơn các bác đã quan tâm theo dõi và hẹn gặp lại các bác ở những video sau. Xin kính chào và tạm biệt tất cả các bác.